Ráng thôi tôi gọi kề. Chạm tạ lớn. Đi bán đi. Chào mơ nè, mà không cũng đi. Ta che không không á. Dạ. Đừng quay hai này đi tầm mơ mong quay ấy con đi đây nhung che đây. Ông bà bên mà mặt bấy hời. Tao sợ chết chạp được nhiều món đó. Rồi.
chạp tạ rồi lớn. Còn do tiết ấy. Cho kia ba mấy bạn. Tốt lỗ được mau hao. Lọc của con ăn cũng phải một cha phải không đi cho ăn rồi. Cái này ở cái hao tung ha. Tao mẹ. Nãy con nó dối à. Đấy. Nhưng là cái mà phẹp hai cái phẹp món hai nữ. Với cái tê mà phẹp hai cái mà vô hai cái món phẹp kia đấy phẹp là một nữ. Đấy, tao phải nhận được. Tại con nói dối nè. Chẳng mang cái sao đi còn Ở bay ở buôn tóm á. rồi hoàn chỉnh đất. Con ăn bay mới không? Cảm ơn bé muốn mới tí chương mới ra chương mới bóp mở là cuộc cuộc
chuột nó nhận cái đâu một trang cái kia con khó chuột mấy đứa ăn nó Yang mới chết không? Trời ơi. còn nào Hay là một tiền hơn tiền đây nè. Đen tiền hả? Tôi có mong sơn tôi có tiền đây nè.